Góc nhìn Việt Nam xin kính chào quý vị và các bạn. Các bạn thân mến, dù bị thế giới lên án nhưng Trung Quốc đã nhảy vào cưỡng chiếm Hoàng Sa với đáp tâm biến lãnh thổ của quốc gia khác thành vùng tranh chấp và rồi dùng vũ lực đẫm máu để cưỡng đoạt nó. Năm 1909, chính quyền nhà Mãn Thanh bắt đầu dòm ngó đến Hoàng Sa. Thời Quốc dân Đảng, Trung Quốc bắt đầu âm thầm đưa quân ra đồn trú trên một số đảo để tạo ra chuyền đá rồi với các hòn đảo trên quần đảo Hoàng Sa. Đến thời thành lập nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Trung Hoa, mưu toan chiếm đoạt Hoàng Sa đã thành hành động xâm chiếm trắng trợn của Trung Quốc và chúng đã thực hiện hóa âm mưu tàn ác đó khi tấn công chiếm đoạt Hoàng Sa của Việt Nam vào năm 1956 và năm 1974. Là quốc gia cùng ký hiệp định Geneva năm 1954, Trung Quốc hiểu hơn ai hết Hoàng Sa và Trường Sa hoàn toàn thuộc về Việt Nam, được thế giới công nhận và được giao cho chính quyền miền Nam Việt Nam quản lý. Năm 1951, Trung Quốc đã chính thức đưa ra yêu sách về chủ quyền của họ đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa của Việt Nam, nhưng bị nhiều quốc gia khác phản đối. Ngày 1 tháng 6 năm 1956, Ngoại trưởng Chính quyền Việt Nam Cộng hòa Vũ Văn Mẫu tuyên bố tái khẳng định chủ quyền của Việt Nam với Hoàng Sa và Trường Sa. Vài ngày sau, nhà nước Cộng hòa Pháp cũng lên tiếng xác nhận điều này. Ngày 22 tháng 8 năm 1956, Hải lục quân Việt Nam Cộng hòa đổ bộ lên đảo chính của Hoàng Sa, dựng bia kéo cờ. Trong cùng ngày, lực lượng hải quân tỏ ra đổ bộ lên các hòn đảo chính thuộc Trường Sa, dựng các cột đá chủ quyền và kéo quốc kỳ. Tháng 10 năm 1956, Hải quân Đài Loan chiếm đảo Ba Bình. Tranh thủ cơ hội, Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa lập tức nhảy vào chiếm đảo Phú Lâm. Hoàn cảnh lịch sử phức tạp lúc này tạo ra những thách thức vô cùng lớn với chủ quyền của Việt Nam trên hai quần đảo. Cuộc chiến tranh lạnh đang bước vào thời kỳ gay cấn, căng thẳng đã ít nhiều chi phối đến thực thi chủ quyền của Việt Nam với hai quần đảo này. Trung Quốc đã triệt để tận dụng thời khắc đó để trục lợi và lên kế hoạch xâm chiếm. Trung Quốc ngày càng táo bạo và bất chấp lẽ phải, luật pháp quốc tế để ra tay xâm chiếm. Trung Quốc đã thực hiện việc sử dụng vũ lực vào một bối cảnh khiến vị trí của họ trong tranh chấp đã bị suy giảm khi quân đội Việt Nam Cộng hòa đã tích cực mở rộng sự có mặt trên đảo Hoàng Sa, nhưng cũng đang rệu rã, lụy tàn và các lợi ích ngày càng thấy rõ của biển khơi, đặc biệt là tài nguyên dầu mỏ, khi thế giới đang bước vào cuộc khủng hoảng dầu mỏ những năm 1970. Trung Quốc khi nhìn thấy những lợi ích của vùng biển này đã quyết định phải kiểm soát được tất cả các đảo thuộc quần đảo Hoàng Sa, vì trước đó, khoảng giữa những năm 1950, các đoàn tàu thương mại của Trung Quốc đã buộc phải đi qua vùng biển cạnh khu vực nhóm đảo Nguyệt Thiềm, nơi quân đội Việt Nam Cộng hòa kiểm soát. Tuy Việt Nam Cộng hòa không tỏ ra có hành động đe dọa nào đối với Trung Quốc tại nhóm đảo An Vĩnh, với ý định mỗi bên sẽ kiểm soát khu vực biển xung quanh thuộc nhóm đảo mà họ đang kiểm soát, nhưng sự hiện diện của Việt Nam Cộng hòa đã làm suy giảm lợi thế của Trung Quốc, và vì thế Trung Quốc đã sử dụng sức mạnh quân sự như một biện pháp để phục hồi lại vị thế lợi ích của mình tại đây. Vào đầu những năm 1970, các lợi ích từ tài nguyên trên Biển Đông trở nên rất quan trọng, đặc biệt tại các khu vực mà các bên đang tranh chấp. Năm 1970, Philippines hoàn thành việc khảo sát địa chấn tại các vùng nước xung quanh Trường Sa. Năm 1971, bắt đầu tiến hành khoan thăm dò. Trong khi đó, Việt Nam Cộng hòa cũng bắt đầu việc khai thác các nguồn dầu khí ngoài khơi. Vào tháng 7 năm 1973, Việt Nam Cộng hòa đã ký kết 8 hợp đồng khoan thăm dò tại những nơi được cho là có nhiều dầu mỏ trên Biển Đông. Tháng 1 và tháng 3 năm 1973, Việt Nam Cộng hòa cũng đã cho tiến hành khảo sát địa chấn tại khu vực xung quanh nhóm đảo Nguyệt Thiềm. Còn tháng 12 năm 1973, Việt Nam Dân chủ Cộng hòa cũng đã tuyên bố cho thấy triển vọng của các giếng dầu ở ngoài khơi Vịnh Bắc Bộ, phía bắc của quần đảo Hoàng Sa. Với những giá trị kinh tế của các nhóm đảo ngoài khơi ngày càng gia tăng, các quốc gia khác cũng bắt đầu giành lấy những cấu trúc tại Hoàng Sa, Trường Sa, ở những nơi mà Trung Quốc hoàn toàn không có sự hiện diện nào. Để củng cố cho các yêu sách của mình, Philippines đã chiếm 5 đảo và đá tại Trường Sa trong khoảng thời gian từ năm 1970 đến năm 1971. Đây là lần đầu tiên Philippines có sự hiện diện tại khu vực lãnh thổ đang tranh chấp này. Tháng 9 năm 1973, Việt Nam Cộng hòa tuyên bố sáp nhập quần đảo Trường Sa vào địa bàn tỉnh Phước Tuy. Các hành động của các quốc gia xung quanh chỉ trong chưa đầy 3 năm đã đẩy Trung Quốc vào thế bất lợi trong tranh chấp này. Để đáp lại những hành động đó, Trung Quốc quyết định mở rộng sự hiện diện của mình trên những hòn đảo ngoài khơi Biển Đông, nơi có ít sự trợ giúp của các lực lượng hải quân của các quốc gia khác. Đặc biệt, sau cuộc gặp lịch sử giữa Mao Trạch Đông và Richard Nixon vào đầu những năm 1972,
và sự kiện Mỹ rút khỏi Việt Nam sau Hiệp định Paris đầu năm 1973, Trung Quốc đã thấy trước một khả năng mới. Họ có thể loại trừ khả năng can thiệp của Hải quân Mỹ nếu cưỡng chiếm các hòn đảo do Việt Nam Cộng Hòa quản lý. Năm 1972, Trung Quốc và Mỹ ký thông cáo chung Thượng Hải. Sau đó, ngày 11 tháng 1 năm 1974, Trung Quốc ra tuyên bố về việc Việt Nam sát nhập các quần đảo Trường Sa vào tỉnh Phước Tuy ngày 22 tháng 10 năm 1956 theo sắc lệnh số 143 NV của Tổng thống Việt Nam Cộng hòa Ngô Đình Diệm trước đó 8 năm là lấn chiếm lãnh thổ Trung Quốc và khẳng định yêu sách với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa của Việt Nam. Ngày 12 tháng 1 năm 1974, Chính phủ Việt Nam Cộng hòa tuyên bố bác bỏ yêu sách vô lý của Trung Quốc. Ngày 9 tháng 1 năm 1974, Trung Quốc đã sử dụng các ngư dân để gia tăng sự hiện diện của họ trên vùng biển nhóm đảo Nguyệt Thiềm. Các ngư dân Trung Quốc từ đảo Hữu Nhật áp sát tới quần đảo Hoàng Sa, nơi mà Việt Nam Cộng hòa đang đóng quân trên đó. Ngày 11 tháng 1 năm 1974, Bộ Ngoại giao Trung Quốc công khai thách thức tuyên bố tháng 9 năm 1973 của Việt Nam Cộng hòa. Ngày 15 tháng 1 năm 1974, Trung Quốc triển khai một lực lượng hải quân hùng hậu, trong đó có nhiều tàu chiến ngụy trang thành tàu cá tiến đến quần đảo Hoàng Sa. Ngày 16 tháng 1 năm 1974, Chính phủ Việt Nam Cộng hòa đã tuyên cáo rộng rãi với thế giới bác bỏ những luận cứ vô lý của Trung Quốc và đưa ra những bằng chứng lịch sử, pháp lý được thế giới công nhận của Việt Nam với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa. Giữa tháng 1 năm 1974, các tình huống đối đầu trở nên căng thẳng hơn. Sau các tuyên bố của Bắc Kinh, Việt Nam Cộng hòa đã gửi thêm một số tàu chiến tới khu vực nhóm đảo Nguyệt Thiềm, trục xuất các ngư dân Trung Quốc ra khỏi khu vực này. Sau khi phát hiện sự có mặt của quân đội Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa tại quần đảo Hoàng Sa với cờ rừng trên các đảo Quang Ảnh, Hữu Nhật, lực lượng quân đội Việt Nam Cộng hòa tăng cường với các khu trục hạm Trần Khánh Dư, tuần dư hạm Trần Bình Trọng, hộ tống hạm Nhật Tảo. Lực lượng tăng cường của Việt Nam Cộng hòa có các toán biệt hải được lệnh đổ bộ lên các đảo hạ cờ của quân đội Trung Quốc xuống. Vài vụ xô xát đã xảy ra, súng đã nổ trên đảo Quang Hòa và một số đảo khác, từ đó dẫn tới sự kiện Hải chiến Hoàng Sa ngày 19 tháng 1 năm 1974. Trong video tiếp theo, chúng tôi sẽ gửi đến quý vị và các bạn về việc Trung Quốc lén lút chiếm Hoàng Sa năm 1956. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi và đừng quên đăng ký kênh Góc Nhìn Việt Nam để theo dõi các video tiếp theo. Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại.